Chưa kịp phát kình thì Âu Dương Khắc đã rơi bịch xuống đất, thì ra hắn ta chưa kịp phát kình thì đã kiệt sức vì trọng thương mà tắt thở rồi. Âu Dương Khắc chết không nhắm mắt, y dù chết mà sự căm phẫn vẫn còn trong đồng tử trợn ngược. Dương Khang và Mục Niệm Từ thoát nạn trong gang tấc, hai người một lúc sau mới bình tĩnh lại được, bọn họ nhìn nhau mà không biết mở lời ra sao. Âu Dương Khắc không ngờ lại chết dưới tay của Dương Khang, đúng là thiên lý tuần hoàn mà, kẻ thù ác thì cũng sẽ bị kẻ ác hại thôi. Dương đệ giết chết tên dâm đồ đó chứng tỏ lương tâm chưa bị chó tha, chỉ cần đệ ấy từ nay làm lại cuộc đời thì chuyện cũ bỏ qua. Cùng là nghĩ về Dương Khang nhưng Hoàng Dung và Quách Tĩnh lại có suy nghĩ hoàn toàn trái ngược. Quách Tĩnh dù sao cũng có dính dáng chút giao tình nên dễ bỏ qua cho y hơn Hoàng Dung. Muội tử, muội mau giúp ta đem xác của hắn đi phi tang. Việc này nếu mà để cho Túc Phụ hắn biết thì thiên hạ có lớn thêm mấy lần thì hai ta cũng không trốn dung thân. Lúc ta bị Âu Dương Khắc bắt hình như có nghe tiếng của muội tử Hoàng Dung la dừng tay, sao muội ấy lại có thể ở đây được? Chắc là lúc đó do mình kinh hoàng quá nên sinh ra ảo giác thôi. Mục Niệm Từ nhìn quanh xác định mình bị hoang tưởng rồi liền giúp Dương Khang hành sự. Hai người đào hố chôn Âu Dương công tử ở ngay sau nhà kho quán rượu, lấp đất xong xuôi còn lấy rơm và đồ vật che lên ngụy trang. Thoát cây đã đến ngày thứ 3, 2 ngày trị thương của Quách Tĩnh đúng là không hề yên ổn, nhưng kinh thì có kinh mà hiểm thì không bị gì. Dương Khang và Mục Niệm Từ sau khi xóa hết dấu máu bên trong quán rượu thì tìm nơi chôn cất vợ chồng Thiết Tâm và Bao Tích Nhược, nơi họ chọn là vườn nhà cũ của Dương gia. Mục Niệm Từ quỳ trước mộ khóc lóc thảm thiết, còn Dương Khang cũng ngấn lệ thành hàng. Y là người rất kính yêu mẫu thân của mình nên bi tình này hoàn toàn không có chút giả chân nào bên trong. An táng chu toàn, hai người bọn họ quay trở lại tửu quán, ngó nghiêng thế nào Dương Khang đã phát hiện ra trúc bồng dưới đất. Y là kẻ có ăn có học nên vừa cầm trúc bồng lên đã biết vật không tầm thường. Bồng trúc này trong suốt màu bích lục, cứng nhưng lại đàn hồi tốt, uốn cong không gãy là vật phi thường. Nó là cái quái gì nhỉ mà sao lại bị quăng ở đây? Trúc bồng này xem ra là vật của bang chủ cái bang đó. Mục Niệm từ khi còn nhỏ từng được Hồng Thất Công đích thân truyền dạy Tiêu Giao Du. Hồng Thất Công khi ấy đã là bang chủ cái bang nên cô ta có ấn tượng rất sâu sắc về cây gậy xua chó này. Thật à? Cùng là nghe Mục Niệm từ nói ra thân thế của gậy trúc, nhưng Dương Khang và Hoàng Dung hai người lại có cảm xúc hết sức khác nhau. Dương Khang thì thích thú vô cùng vì đã có được Chấn Môn Chi Bảo, còn Hoàng Dung thì lo lắng đến vã cả mồ hôi. Chuyện này chưa qua chuyện sau đã tới, tiếng vo ngựa phi như bay không biết từ đâu đã đến ngay chỗ tửu quán này. Những người bên trong quán ai cũng mơ mơ hồ hồ, kẻ thì tự hỏi người thì lo âu. Ngựa vừa dừng chân thì đã thấy một người nhảy bổ xuống ngó nghiêng vào trong, tay cầm roi ra, chân đi hài ra, quần áo chỉnh tề là trang phục Mông Cổ. Người này chính là Hoa Tranh công chúa của Mông Cổ Đại Mạc. Là Hoa Tranh muội tử, sao muội ấy lại mò mẫm tới đây vậy kìa? Vừa nhìn thấy Hoa Tranh, Quách Tĩnh hoảng hốt còn hơn cả thấy ma. Hoàng Dung ngồi bên lần đầu thấy thái độ này của Quách Tĩnh nên không khỏi nghi vấn. Hoa Tranh dừng chân là để hỏi đường, cô ta dùng tiếng Hán chữa được chữ không hỏi Dương Khang về Ngưu Gia thôn và nhà họ Quách. Nhìn thấy Hoa Tranh lặn lội tìm tận đến nhà làm Quách Tĩnh không khỏi bối rối. Anh ta giờ trong lòng chỉ có Dung Nhi nên không muốn cưới Hoa Tranh, nhưng nếu cự tuyệt thì sẽ là kẻ bội tín phụ nghĩa vong tình. Tĩnh ca ca, vị cô nương này là ai vậy? Sao huynh vừa thấy cô ta mà lại hoàng hồn như vậy chứ? Hoàng Dung là phận gái nên thoáng cai đã ngửi ra mùi, cô ta không ngừng truy vấn Quách Tĩnh. Muội ấy là Hoa Tranh công chúa, cũng chính là con gái của đại hãn Mông Cổ Thành Cát Tư Hãn, cô ấy là vị hôn thê của huynh ở Mông Cổ. Việc này vốn hệ trọng nên Quách Tĩnh cũng có ý nói với Hoàng Dung mà chưa có dịp, giờ đây nhân chứng vật chứng rành rành nên khi Hoàng Dung truy vấn Quách Tĩnh hết đường đành phải khai báo trung thực. Một câu nói tưởng chừng đơn giản lại như búa tạ phang xuống đỉnh đầu làm cho Hoàng Dung choáng váng chao đảo. Cô ta sang chấn tâm lý đến run rẩy hết cả người, tinh thần cô ta hoảng loạn như rơi vào vô định. Huynh đã có vị hôn thê ư? Vậy sao huynh không nói cho muội biết? Hoàng Dung nước mắt lưng tròng hỏi mà như trách làm Quách Tĩnh không biết trả lời ra sao. Tình yêu của Quách Tĩnh và Hoàng Dung đang như bàn tiệc thịnh soạn, giờ đây nó như bị ai đó cầm cục gạch ném thẳng giữa bàn làm tan hoang hết thảy. Người tới thì cũng đã tới rồi, nhưng Hoa Tranh công chúa chả hiểu vì sao lại mò mặt được tới Ngưu Gia thôn. Thì ra sau đại nạn trên biển đám người trôi giạt tàn mát làm song điêu mất dấu, không tìm thấy chủ cặp song điêu này đã bay trở về lại Mông Cổ. Hoa Tranh thấy song điêu trở về thì lấy làm lạ lùng lắm, cô ta lo lắng vì đã lâu cũng không còn liên lạc được với Đà Lôi và sư phụ Chiết Biệt. Lo lắng cộng thêm nỗi nhớ Quách Tĩnh nên Hoa Tranh quyết định làm liều, cô đi theo song điêu tiến về hướng Trung Nguyên tìm người. Lúc này Thành Cát Tư Hãn đang leo thang chiến tranh ở khắp nơi nên Hoa Tranh co đi thì cũng chả ai thèm để ý, Hoa Tranh cứ theo cặp song điêu này mà đi.
Hoa Tranh nhớ lại chuyện mẹ Quách Tĩnh kể về quê hương cũ của mình nên theo đó mà dò hỏi đường đi. Biết cơ hội gặp lại Quách Tĩnh không lớn nhưng sau bao ngày đường thì cô ta cũng đã mò được tới Nhiêu Gia thôn. Bên trong mật thất dù đã biết Quách Tĩnh có bà lớn là Hoa Tranh nhưng Hoàng Dung vẫn không vì thế mà ngừng giúp anh ta vận công trị liệu. Huynh đã có hôn thê sao không nói cho muội biết sớm? Ta cũng có tính nói nhiều lần nhưng sợ muội mất hứng không vui nên lại thôi. Thật sự ta không biết làm thế nào để bắt đầu câu chuyện đó. Hoàng Dung trong lòng như có vết cưa nên ngữ khí giờ đã lạnh tanh như băng. Là hôn thê của mình mà sao lại không nhớ nhung cơ chứ? Ta cũng không biết tại sao nữa, vì trong lòng của ta chỉ xem Hoa Tranh là muội tử mà thôi. Thực tình là ta không có muốn lấy cô ấy làm thê tử. Thật sao có thật là trong lòng huynh chỉ có muội không? Hoàng Dung nghe Quách Tĩnh nói thế thì hy vọng lại tràn về. Việc này là do đại hãn quyết định, lúc đó ta thấy cũng tạm nên vâng theo lời của đại hãn thôi. Bây giờ ta phải làm sao đây? Nếu ta phải lấy cô ấy thì lòng ta không muốn nhưng ta biết phải nói sao với cô ấy đây trời. Huynh tính chuyện này sao đây? Ta cũng không biết nữa. Quách Tĩnh cầm tay của Hoàng Dung nói lời thương cảm làm Hoàng Dung bất giác mềm lòng. Chỉ cần là trong lòng huynh mãi có muội thì được rồi, huynh có lấy cô ấy thì muội cũng không có để ý đâu. Quách Tĩnh không lắc cũng chẳng gật đầu, chỉ cầm chắc lấy hai tay của Hoàng Dung. Nhưng nói thật muội không thích có cô gái nào ở bên huynh cả, nói không chừng nhỡ muội tức lên thì đau thương không có mắt sẽ gây chuyện lớn. Vừa nói Hoàng Dung vừa cười, nụ cười này như phá tan tảng băng trong lòng của Quách Tĩnh, biểu hiện thả thính này của cô ta chứng tỏ là đã tha thứ cho Quách Tĩnh rồi. Ở bên ngoài thì Hoa Tranh đang dùng dao thức bằng tay để nói chuyện với Dương Khang và Mục Niệm Từ, hai bên chưa kịp hiểu nhau thì bên ngoài lại vang lên tiếng vo ngựa dồn dập. Tiếng vo ngựa cùng tiếng điêu kêu quang quác làm Hoa Tranh phải chạy ra xem xét tình hình. Vừa ra bên ngoài thì cô đã nhận ra hai người đang đến là Chiết Biệt và Đả Lôi sư huynh cô. Hoa Tranh. Đả Lôi thấy Hoa Tranh ở đây thì vui mừng quá đỗi. Hoa Tranh cũng không thể ngờ có thể gặp lại hai người ở đây nên vui sướng vô cùng. Hoa Tranh, sao mà muội lại đến Trung Nguyên này vậy? Ba người xa cách lâu ngày giờ lại không hẹn mà gặp nơi đất khách quê người nên vui không thể tả. Ba người díu dít cười nói hỏi han nhau bằng tiếng Mông Cổ nên Dương Khang và Mục Niệm Từ chả biết họ đang nói gì. Thì ra Đả Lôi và Chiết Biệt phụng mệnh Thành Cát Tư Hãn đi sư đến Lâm An, mục đích là kết bè kết đảng để tấn công Kim Quốc. Nhưng quân thần Tống triều kẻ ăn hối lộ người sợ quân Kim nên không dám liên minh. Đả Lôi và Chiết Biệt bị đối đãi lạnh nhạt, hai người họ được bố trí đến ở nhà khách và không ai thèm đếm xỉa gì đến họ cả. May mà Dương Khang khi trên đường làm khâm sứ đi ngang Thái Hồ đã bị cha con Lục Quán Anh bắt bớ giữ lại. Nếu trên đó Dương Khang thuận lợi tới Lâm An thì chắc Đả Lôi và Chiết Biệt đã thành người thiên cổ rồi. Thấy con đi mãi không về, Thành Cát Tư Hãn đã tự mình xuất binh tấn công Kim Quốc. Không quá 3 tháng Yên Kinh của Kim Quốc đã bị Thành Cát Tư Hãn chiếm lấy. Chiến cục đổi thay làm Tống triều phải thay đổi thái độ với Đả Lôi và Mông Cổ. Đả Lôi thấy chuyện nhưng không nói mà làm theo lời căn dặn của cha, kết liên minh với Tống triều. To be continued.